Hello, welcome me back to my English channel. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh học tiếng Anh của cô nhé. I'm going to help you to review your previous lessons. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại các nội dung bài trước. Now, let's listen to me carefully. Trước tiên thì các em sẽ lắng nghe cô giáo đọc một cách thật tập trung. Sau đó chúng ta sẽ dừng video của cô giáo lại và chúng ta sẽ tự đọc bài của mình nhé. Okay, now let's go. Read and complete. Hi, my name is Linda. I like beef. It is my favorite food. My favorite drink is orange juice. I don't like vegetables. My younger brother Peter doesn't like beef. He loves chicken. It is his favorite food. He loves lemonade too. Lemonade is his favorite drink. He drinks it every day. Các bạn lưu ý cách phát âm của các từ sau ạ. Favorite. Orange juice. Vegetables. Younger brother. Ok? Các bạn hãy dừng video của cô giáo lại và chúng ta sẽ luyện đọc bài này thật to rõ ràng ạ. Đúng phát âm ạ. Now, let's move on next part. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập phần tiếp theo. Với Unit 14, ở Lesson 1. What does he look like? Lesson 1. Look, listen and repeat. What are you doing, Linda? I'm writing an email to my brother. Where is he now? He's in England. What does he do? He's a footballer. What does he look like? He's tall. Ở phần này các bạn chú ý cách phát âm các cụm từ. Writing an email. England. Footballer. Okay? Now we're gonna move on next part. Point and say. Cô giáo sẽ hướng dẫn các bạn cách phát âm phần số 2. Tall. Short. Slim. Old. Young. What does she look like? She is tall. What does she look like? She is short. What does he look like? He is old. What does he look like? He is young. That's all for today. Bye bye, guys.